Với các đồng chí, chúng ta sẽ tìm hiểu phần 2 la mã, tính cách của quân nhân. Một nhỏ khái niệm về tính cách quân nhân. Khái niệm về tính cách quân nhân. Thưa các đồng chí, trong hoạt động giao tiếp thì con người thường bộc lộ thái độ, hành vi nhất định để nhằm giải quyết các công việc và các mối quan hệ cụ thể. Và những cái cách thức, thái độ, hành vi mà con người bộc lộ trong tiến hành các công việc và giải quyết các mối quan hệ như vậy thì người ta thường gọi là tính nết, là tính tình, như là sự say mê, dũng cảm, trung thực, chân thành, cởi mở. Trong tâm lý học thì những hiện tượng này được gọi là tính cách, với ý nghĩa là dấu ấn, với hàm ý của nó là đặc trưng tâm lý riêng của mỗi người. Và với quan niệm như vậy thì chúng ta có thể định nghĩa về tính cách như sau. Tính cách là một thuộc tính tâm lý nhân cách, được tạo nên bởi sự kết hợp độc đáo những đặc trưng tâm lý điển hình, ổn định của các hiện tượng tâm lý ở cá nhân, qua đó biểu hiện sắc thái, cách thức riêng về thái độ, hành vi của từng người. Thì chúng ta có rất nhiều những cái kiểu loại tính cách khác nhau. Thế thì đối với khái niệm này thì tôi có thể phân tích một chút để chúng ta thấy rõ hơn. Thưa các đồng chí, là trong cuộc sống hoạt động thì các hiện tượng tâm lý thường diễn ra trong những cái bối cảnh, những cái điều kiện cụ thể và nó có sự lặp đi lặp lại. Từ đó thì nó tạo nên những cái nét tâm lý mang sắc thái riêng của nhân cách. Những cái nét tâm lý này nó dần dần ổn định, nó tích tụ lại thành những cái kiểu diễn biến tâm lý, kiểu ứng xử thường gặp ở mỗi người. Và đó chính là những cái đặc trưng tâm lý của cá nhân. Cho nên ví dụ gặp đồng chí A này thì tiếp xúc với đồng chí thì thấy là qua nhiều lần tiếp xúc thì chúng ta sẽ thấy đồng chí có những cái nét đặc trưng tâm lý riêng của đồng chí A. Và khi nhắc đến đồng chí A là chúng tôi có thể biết được đồng chí A là một con người trung thực hay chân thành, hay là một con người có những cái tính cách khác, chẳng hạn như vậy. Một cái điểm nữa trong cái khái niệm này chúng ta cần lưu ý, đó là sự kết hợp những cái đặc trưng về mặt tâm lý sẽ dẫn đến cái nét tính cách tiêu biểu của nhân cách. Và thông thường thì sự kết hợp này nó diễn ra theo hai cơ chế. Thứ nhất là hòa hợp với nhau, thì có những cái diễn biến tâm lý, đặc trưng tâm lý nó hòa hợp với nhau. Và cái thứ hai là kiểm tra, khống chế lẫn nhau. Và sự kết hợp theo hai cái cơ chế, sự kết hợp theo cơ chế hòa hợp thì sẽ tạo nên cái tính cách ổn định, thuần nhất. Nếu sự kết hợp theo cơ chế kiểm tra, khống chế lẫn nhau giữa các đặc trưng tâm lý thì nó sẽ tạo nên cái kiểu tính cách không ổn định, thất thường và không đoán trước được. Cái điểm thứ ba trong khái niệm này thì chúng ta cần quan tâm, đó là cái logic của sự kết hợp những cái nét tâm lý, những cái đặc trưng tâm lý nó phản ánh cái logic cuộc sống và hoạt động của cá nhân, phản ánh cái logic cuộc sống và hoạt động của cá nhân. Chính vì vậy mà mỗi một con người thì chúng ta có một kiểu tính cách riêng, không lặp lại ở người khác và không giống ai một cách hoàn toàn về tính cách. Và chính cái điều này nó giúp cho chúng ta phân biệt được người A với người B. Đó chính là một cái điểm mà chúng ta cần lưu ý. Về khái niệm thì chúng ta nắm những cái điểm cơ bản như vậy. Vậy thì tính cách nó có vai trò như thế nào ở trong cuộc sống hoạt động của chúng ta? Thì chúng ta sang điểm B nhỏ, vai trò. Thì cái vai trò thứ nhất phải nhắc đến của tính cách, đó là sự biểu hiện cụ thể của bộ mặt đạo đức của cá nhân. Sự biểu hiện cụ thể bộ mặt đạo đức của cá nhân, quy định kiểu thái độ và hành vi. Khi mà gặp thì chúng ta có thể biết được người này là người có cái kiểu thái độ hành vi gì, chân thành hay cởi mở, hay là thiếu chân thành, thiếu cởi mở. Cái thứ hai là tính cách có ảnh hưởng lớn tới các thuộc tính tâm lý khác của nhân cách, như là xu hướng, khí chất,
Thì cái điều này là cái điều rõ mà chúng ta đã phân tích ở phần 1 La Mã rồi, thì các đồng chí có thể xem lại những nội dung kiến thức đó. Và thứ ba, tính cách nó là nền tảng sức mạnh vượt qua khó khăn, trở ngại, đạt tới mục đích và có thể lôi cuốn, tập trung, tập hợp những người xung quanh. Những cái người mà có những cái tính cách dũng cảm chẳng hạn thế, kiên trì chẳng hạn vậy, thì nghị lực, thì những cái người này sẽ là những người có thể vượt qua những cái khó khăn trở ngại và đạt tới cái mục đích, và lôi cuốn những người khác, tập hợp những người khác xung quanh mình. Thì thưa các đồng chí, là nếu chúng ta nắm được tính cách quân nhân thì nó chính là cái điều kiện để sắp xếp bố trí công việc phù hợp với từng người, và nó cũng là cái cơ sở đáng tin cậy để dự báo về thái độ hành vi có thể diễn ra ở quân nhân. Từ đó có cái biện pháp điều chỉnh nó phù hợp với yêu cầu của hoạt động quân sự và có lợi cho việc thực hiện cái chức trách của quân nhân. Thì sau này các ông chí ra trường trên cương vị là những người làm công tác lãnh đạo quản lý cơ quan quân đội hậu cần, thì các ông chí sẽ thấy được rất rõ cái vai trò của việc nắm bắt được tính cách của các quân nhân. Thế còn bây giờ thì trong quá trình học tập thì chúng ta cũng có thể áp dụng được cái nội dung kiến thức này vào trong cuộc sống thực tiễn, để chúng ta biết được tính cách của đồng chí đồng đội chúng ta. Và chúng ta có những cái cách ứng xử phù hợp, có những cái dự báo về hành vi, về thái độ có thể diễn ra ở đồng chí đồng đội của chúng ta, để chúng ta có những cách thức để tương tác cho phù hợp. Như vậy đã giới thiệu xong cho các đồng chí cái điểm 1 về mặt khái niệm và tính cách quân nhân.